Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 26, sau khi Vương Lâm đi cùng bắt cực ma quân, lão gia hỏa kia đã dẫn anh ấy đi vào bên trong một cái truyền tống trận. Không lâu sau, khi phong ấn mở ra, Vương Lâm cùng đám người có cảnh giới hóa thần kỳ liền đi vào bên trong một không gian khác. Rất nhanh, thân hình từng người chậm rãi hiện ra, sau đó đoàn người nhanh chóng đứng vào mỏm đá ở phía dưới. Chờ đợi một hồi lâu, nơi đây liền xuất hiện một tảng đá nhỏ. Ngay lập tức, mọi người liền đứng lên nó và tiến về phía trước. Đưa mắt nhìn xung quanh, Vương Lâm cảm giác được nơi này thật giống với ngoại vực khi trước mình từng tái sinh ở đó. Hơn nữa, đám người hóa thần kỳ này phải chờ đợi 1000 năm chuẩn bị cho chuyến đi này, bởi vậy chắc chắn nơi đây cực kỳ nguy hiểm. Còn đoàn người, họ cứ thế băng băng tiến về phía trước. Tuy nhiên, đang phi hành, bất chợt tảng đá dưới chân họ dừng lại. Sau đó, từ phía dưới xuất hiện một cột sáng có màu đỏ như máu phóng lên trời cao. Chứng kiến chuyện này, nét mặt mọi người liền biến sắc. Thế nhưng, một người trong số đó thanh âm vội vàng vang lên nói: "Không cần lo lắng, chúng ta chỉ cần đứng yên, con dao long này sẽ không tấn công." Nghe vậy, mọi người cũng liền làm theo. Không lâu sau, ở dưới chân mọi người, một con sinh vật hai mắt có màu đỏ như máu từ từ hiện ra. Sau đó, nó cất tiếng gầm rồi há cái miệng đốc thẳng về phía tảng đá, chở đám người Vương Lâm. Thấy vậy, tất cả mọi người liền bay người lên tránh né. Suýt chút nữa, tất cả đã bị con dao long kia há cái miệng nuốt chửng. Thế nhưng cũng vì chuyện này, mọi người bắt đầu rối loạn. Còn con dao long kia, rất nhanh, thân hình nó vọt lên không trung chắn trước thông đạo. Dường như nó không muốn cho mọi người đi sang không gian khác. Hai cái miệng khổng lồ, nó liền phun ra một đạo ánh sáng màu đỏ thẫm đánh về phía Vương Lâm cùng đám người kia đang đứng. Thế vậy, toàn bộ mọi người cũng liền hợp lực chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây lóe lên ánh sáng chói mắt. Sau đó, tất cả mọi người liền bị chấn bay ngược về phía sau. Đòn công kích kia chưa dứt, con dao long kia đã lần thứ hai ngưng tụ công kích đánh tới. Thấy vậy, mỗi người bay về một hướng, thân thể bọn họ cấp tốc chạy đi. Tuy nhiên, đám người này cũng rất nhanh đã tính kế. Làm theo kế hoạch, thân thể lục dục ma quân cùng cổ đế nhanh chóng biến mất. Đáng tiếc, kế hoạch đã bị thất bại bởi lục dục ma quân đã tính kế. Rất nhanh, đám người kia lại một lần nữa bị dao long truy đuổi phải bỏ chạy tán loạn. Trong lúc đó, Vương Lâm cùng Mạnh Đa Tử, hai người cùng nhau chạy về một hướng. Phía sau là con dao long đang truy đuổi hai người. Thế vậy, Mạnh Đa Tử liền nói Vương Lâm tách ra. Đáng tiếc, Vương Lâm đã không làm theo, vừa khi tách ra, anh ấy đã nhanh chóng tìm một nơi ẩn nấp. Bởi vậy, con dao long liền đuổi theo Mạnh Đa Tử. Còn Vương Lâm biết đám người kia có ý đồ không tốt, nhân cơ hội con dao long kia truy đuổi kẻ khác, anh ấy liền tách ra khỏi đoàn người kia. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở một nơi khác, chân đạp phi kiếm, anh ấy nhanh chóng tiến về phía trước. Thế nhưng đang đi, Vương Lâm phát hiện nơi đây có điểm kỳ quái, dường như đất đá nơi này đều bị một sinh vật hư vô nuốt hé. Dùng thần thức điều khiển một tảng đá, Vương Lâm liền chứng kiến tảng đá kia vừa đi tới, nó liền bị hút vào trong một không gian khác. Chứng kiến chuyện này, Vương Lâm kinh ngạc, ngay lập tức anh ấy liền phát động công kích đánh về phía con sinh vật hư vô kia. Đồng thời, Vương Lâm cũng kéo theo vô số tảng đá và phóng về phía trước. Có thể nói, tình huống lúc này vô cùng nguy hiểm, chỉ sơ sẩy là đã mất mạng. Thế nhưng, Vương Lâm tính toán rất chuẩn xác, mỗi khi khe nước kia mở ra, anh ấy lại dùng cách thức của mình tránh né. Cứ thế, Vương Lâm băng băng tiến về phía trước. Cuối cùng, anh ấy cũng tìm cho mình được đường đi qua nơi này. Nơi đây có một cái thông đạo. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm lại gần thông đạo kia, con sinh vật hư vô kia liền hiện ra và đưa những cái xúc tu phóng về phía anh ấy. Thời khắc này, Vương Lâm như đứng hình. Trong khoảnh khắc đó, anh ấy liền lấy ra miếng trận phù Lý Mộ Uyển khi trước đưa cho mình. Sau đó, khởi động nó, Vương Lâm liền lấy trận pháp bao phủ toàn thân. Cũng vì vậy, sinh vật hư vô kia liền đánh vào màn chắn. Còn Vương Lâm, khi màn chắn vỡ nát, cũng là lúc thân hình anh ấy đi vào bên trong luồng ánh sáng màu đỏ chói. Không lâu sau, tại không gian kia, luồng ánh sáng đỏ bất chợt biến mất, nơi đây lại một lần nữa trở lại hình dạng hư vô của nó. Còn Vương Lâm, sau khi bước vào trong bóng tối vô tận, bất ngờ anh ấy lại được chuyển ra một không gian khác. Sau đó, giống như lúc đi vào không gian này, phía xa lại xuất hiện một tảng đá. Đi lên tảng đá kia, Vương Lâm liền hướng về phía trước. Không lâu sau, Vương Lâm dừng lại ở điểm cuối cùng. Phía trước nó là một vòng xoáy, nếu đi vào bên trong, nó sẽ đưa anh ấy tới một địa phương khác. Nhìn vòng xoáy chớp mắt, Vương Lâm liền rơi vào trầm tư. Đến đây thì hết tập 27 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại!